Xin chào anh em nhé. Như anh em đã biết, vaccine ngừa COVID-19 có tác dụng rất lớn về việc phòng chống và giảm nguy cơ lây nhiễm virus, nhất là trong giai đoạn hiện nay khi mà tình hình dịch COVID đang diễn biến rất phức tạp. Vậy anh em đã tiêm đủ 2 mũi vaccine chưa? Trong video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ anh em về 5 quyền lợi dành cho người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine nhé. Quyền lợi đầu tiên, người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 sẽ không phải test nhanh hay là xét nghiệm PCR khi đến địa phương khác. Theo quyết định 4800 quyết định của Bộ Y tế, chỉ thực hiện xét nghiệm COVID-19 đối với những người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 trong 3 trường hợp sau. 1. Có yêu cầu điều tra dịch tễ. 2. Thuộc trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế. 3. Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế ở vùng phong tỏa. Quyền lợi thứ hai, người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 sẽ không phải cách ly y tế khi đến địa phương khác. Tại công văn số 9472, Bộ Y tế hướng dẫn như sau: những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 có thể xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine, chỉ cần theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi cư trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về địa phương. Đồng thời, người tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 cần nghiêm túc thực hiện 5K xét nghiệm COVID vào ngày thứ nhất. Nếu có biểu hiện ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo ngay cho cơ quan y tế. Trong khi đó, những người tiêm đủ liều vaccine COVID-19 phải cách ly tại nhà, nơi cư trú là 7 ngày, còn những người chưa tiêm đủ vaccine thì phải cách ly đến tận 14 ngày. Quyền lợi thứ ba, người tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 sẽ được tham gia các chuyến bay nội địa. Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải tại quyết định số 1840 quy định của Bộ Giao thông Vận tải về việc triển khai đường bay quốc gia, hành khách chỉ cần đáp ứng một trong 3 điều kiện là được đi các chuyến bay nội địa. Thứ nhất là hành khách cần có giấy chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine, liều cuối cùng ít nhất là 14 ngày. Thứ hai là hoặc là có giấy chứng nhận hồi phục COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành, hoặc là có kết quả xét nghiệm âm tính theo phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh trong vòng 72 giờ kể từ khi lấy mẫu trước khi khởi hành. Ngoài ra, hành khách khi tham gia các chuyến bay cần phải khai báo y tế trong ứng dụng PC COVID, và hành khách nào có biểu hiện như ho, sốt, mất vị giác thì sẽ không được tham gia chuyến bay. Quyền lợi thứ tư, người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 sẽ được tham gia các hoạt động tập trung đông người, và đây là yêu cầu của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trong quyết định 3900 và nghị quyết 128 nhằm thực hiện một số các biện pháp thích ứng an toàn với COVID-19. Cụ thể, đối với các hoạt động dưới 30 người hoặc trên 30 người, 100% số người tham gia phải được tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19. Còn trong trường hợp hoạt động lễ cưới hay tang lễ, ngoài những người trong gia đình chưa tiêm đủ 2 liều vaccine COVID-19 thì Ủy ban Nhân dân thành phố cũng khuyến cáo những người này không nên tham gia. Quyền lợi thứ 5, chỉ dành cho những người đã tiêm đủ 2 liều vaccine COVID-19 sẽ được tham gia một số các hoạt động khác. Cũng theo kế hoạch 243 của Ủy ban Nhân dân thành phố, một số các hoạt động kinh doanh bắt buộc người tham gia phải tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19. Cụ thể trong trường hợp sau: 1. Người đã tiêm đủ 2 liều vaccine COVID-19 có thể tham gia các hoạt động thể thao và thể thao trong nhà. Người huấn luyện viên cũng phải tiêm phòng đầy đủ 2 mũi vaccine. 2 là chủ doanh nghiệp, nhân viên các cơ sở, các tiệm làm tóc, gội đầu, thẩm mỹ viện, khu du lịch, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch phải tiêm đủ 2 liều vaccine. Và thứ ba, đó là 100% người dân tham gia các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo phải tiêm đủ 2 liều vaccine COVID-19. Như vậy anh em có thể thấy rằng tác dụng của vaccine COVID-19 thì chúng ta ai cũng biết, và những quyền lợi dành cho những người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19 là vô cùng hữu ích, đảm bảo cho sức khỏe an toàn của chính anh em. Vì vậy khi có giấy mời hay là thông báo về việc tiêm vaccine COVID-19 thì anh em hãy chủ động để tham gia tiêm vaccine. Đồng thời hành động của anh em sẽ tạo ra miễn dịch cộng đồng, đẩy lùi dịch COVID-19. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.